Xin chào tất cả mọi người đang xem video của kênh Khu vườn thú vị. Và đây là một cái lan hồ điệp trong thủy canh của mình. Và mình để ở ngoài trời cho nên nó đã bị nấm khá là nhiều. Và lâu rồi mình không thay nước cho nó cho nên nó bị rong rêu bám ở phần nước, phần bình và phần rễ rất là nhiều, khiến cho cây nó bị nấm xâm hại như thế này. Và video này mình sẽ xử lý cây lan trong thủy canh này của mình bằng một phương pháp rất là đơn giản. Mọi người có thể thấy thì cây lan này của mình, rễ của nó phát triển rất là xanh tốt ở trong môi trường nước. Nhưng mà mình để ở ngoài nắng khoảng 3-4 ngày và nó bị rong rêu nó lên và nó bám vào các cái rễ này, khiến cho rễ nó không hút được các chất dinh dưỡng và nó bị nhiễm nấm và khiến cho cây bị tổn thương và kiệt quệ như thế này. Chỉ còn điều kiện bất lợi thì những loại nấm bệnh nó sẽ xâm nhập vào cây lan hồ điệp và khiến cho cây bị tổn thương và nó sẽ hút các chất dinh dưỡng của cây, khiến cho cây bị chết. Và mình sẽ xử lý nó bằng cách mình sẽ loại bỏ hết những lá vàng trước. Để xử lý cây lan hồ điệp bị nhiễm nấm bệnh như thế này thì mình sẽ sử dụng 1 lít nước. Và với 1 lít nước mình sẽ sử dụng 1 thìa bột quế như thế này. Và đây là bột quế mình đã xay nhuyễn ra để mình lấy phân bột. Và trong thành phần bột quế nó có thành phần sát khuẩn và tiêu diệt các loài nấm bệnh cho cây rất là hiệu quả. Và mình sẽ ngâm bột quế này vào trong 1 lít nước để giúp cho cây nó sát khuẩn. Và bên cạnh đó, ngoài bột quế này, mình sẽ sử dụng thêm một ít nước rửa chén. Mình dùng nước rửa chén để phòng ngừa và tiêu diệt các loài rong rêu rất là tốt. Và mình sẽ sử dụng 1 thìa đối với 1 lít nước. Trong thành phần của nước rửa chén chứa rất là nhiều các loại chất sát khuẩn và chất tẩy rửa. Nó sẽ giúp cho cây lan hồ điệp nó sẽ phòng tránh được một số loài nấm bệnh gây cho cây rất là hiệu quả. Và cây lan hồ điệp này của mình sẽ tiến hành là bỏ hết những chiếc lá nó đã bị vàng và những cái gốc của nó đã bị đen, tại vì nấm bệnh nó sẽ xâm nhập vào. Mình sẽ xé bỏ những cái chiếc lá vàng này. Sau khi mình loại bỏ thì mình sẽ tiến hành ngâm cây lan hồ điệp này vào trong dung dịch mình vừa pha, gồm có bột quế và xà phòng. Và liều lượng mình sẽ ghim lên trên màn hình, mọi người sẽ thấy và có thể làm theo, nó rất là hiệu quả đối với cây lan hồ điệp. Và mình sẽ ngâm khoảng 10 phút và thời gian còn lại mình sẽ đi tẩy rửa cái bình này để tí nữa mình sẽ trông lại. Và sau khi ngâm trong bột quế và xà phòng khoảng 10 phút thì mọi người sẽ thấy cái rễ của mình, các rong rêu đã bị tróc ra. Và mình sẽ sử dụng một mảnh vải thế này và mình sẽ tẩy ra cho mọi người cùng xem. Đó là những rong rêu đã bám lên trên rễ. Các loài rong rêu khi trong thủy canh này nó sẽ bám lên trên rễ và thành chậu, nó sẽ khiến cho cây nó sẽ không quang hợp được. Và các rễ của nó sẽ không có hấp thu các chất và nó khiến cho cây dễ bị tổn thương và nó sẽ bị nhiễm nấm bệnh. Cho nên việc vệ sinh cho cây rất là quan trọng đối với vấn đề trồng thủy canh.
Và mình vệ sinh sạch sẽ rồi, mình sẽ tiến hành trồng lại vào chậu cũ. Và cái chậu của mình cũng là trong thủy canh và mình cũng đã vệ sinh rất là sạch sẽ. Và cái lan hồ điệp này của mình đã trồng vào trong nước và rất là thuần. Và trong điều kiện có nước, các rễ của nó sẽ phát triển rất là mạnh mẽ. Và mọi người cũng đã thấy trên video. Các đầu rễ xanh này nó sẽ phát triển và lâu lâu mình sẽ sử dụng các loại phân bón Hibonix để tưới cho cây và mình sẽ ngâm vào trong nước. Và các loại phân bón Hibonix này nó sẽ tan vào và giúp cho cây nó sẽ phát triển một cách rất là khỏe mạnh. Và đây là sau khi mình đã vệ sinh cho cây lan trong thủy canh này. Mọi người có thể thấy rằng các rễ của nó rất là xanh mướt và các đầu rễ xanh nó sẽ tuôn ra. Và để hạn chế các loài rong rêu và nấm bệnh thì mình sẽ sử dụng lại bột quế và nước xà phòng lúc nãy. Mình dùng khoảng 3 thìa hỗn hợp giữa bột quế và xà phòng này và mình sẽ pha trực tiếp vào trong cái bình mình trồng cây lan hồ điệp này. Và sau khoảng một thời gian khoảng 2 đến 3 tuần nó sẽ không bị lên rong rêu và rất là hiệu quả. Mọi người có thể áp dụng để làm theo. Và chỉ đơn giản vậy thôi. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video. Nếu thấy video này hữu ích, có thể nhấn đăng ký để ủng hộ kênh thêm phát triển nha. Xin chào và tạm biệt tất cả mọi người.